Giờ là xem nếu xe này không về được thì sẽ né đây, quay đầu được vào là sẽ né đi cho xe sau về trước nhé mọi người. Ui giời. Dốc đây rất là nguy hiểm mọi người. Được là bác Tài né cho xe sau đi trước, nhưng bác Tài cố xuống đây.
tiếp tục tới đây mọi người. Ui giời, xe trước kia nó đứng không nổi người. Ui giời, ra luôn mọi người. Ra luôn cái chỗ mà có kia đâu mọi người. Thầy đang tính né đây cho xe kia đi, nhưng mà đây nó hơi tiện mọi người. Ui giời. Giờ là xe kia sẽ tiếp tục lên bốc mọi người. Xe này về gác cái keo xuống, cây xuống, xe này lại lên đứng ở đây kéo xe kia về cho mọi người ra cái chỗ lối kia mọi người. Nếu không ấy thì không có xe nào vào kéo cái chỗ lối đấy thì nó không ra được mọi người.